Xin chào các bạn. Ngày hôm nay mình muốn mang tới cho các bạn review một cuốn sách có tên là Trường ca Achilles, hay còn có tên gốc tiếng Anh là The Song of Achilles. Nếu mà các bạn cảm thấy review này hay và muốn đọc thử cuốn sách thì đừng quên là các bạn có thể mua cuốn sách này qua đường link mà mình đặt ở bên dưới. Thì các bạn sẽ giúp đỡ mình có kinh phí để tiếp tục làm video. Cảm ơn mọi người rất là nhiều và chúng ta sẽ nói về cuốn sách Trường ca Achilles được nhà xuất bản Wings Books mang tới Việt Nam. Như các bạn chắc chắn là cũng biết rằng là mình đã dành rất là nhiều lời tán dương cho cuốn sách này. Và Trường ca Achilles nói về gì nhỉ? Tất nhiên là nói về nhân vật Achilles rồi. Là một nhân vật không có thật trong lịch sử đâu. Nhưng mà tên của anh này nổi tiếng tới mức mà bây giờ có thể các bạn vẫn sẽ nghe đến điển tích gót chân Achilles. Gót chân Achilles là điển tích được sử dụng để nói về điểm yếu chí mạng của một con người. Nó tương ứng với câu chuyện trong thần thoại Hy Lạp là khi mà nữ thần Thetis, mẹ của Achilles, cầm Achilles nhúng xuống dòng sông địa ngục để cho Achilles có thể được vĩnh cửu mình đồng ra sắt, thì bà đã cầm gót chân của Achilles và nhúng xuống nước. Dĩ nhiên rồi, nếu mà nhúng như vậy thì gót chân của Achilles sẽ không được tắm sông, và vì thế nên gót chân của Achilles là bộ phận duy nhất trên người Achilles có thể khiến Achilles bị thương. Ngày hôm nay ấy, thì mình muốn nói về cuốn sách xoay quanh người anh hùng này. Một người anh hùng người ta có thể nói rằng rất kiêu ngạo và tàn bạo, chỉ biết chém giết kẻ địch. Và đúng rồi đấy, chúng ta đang nói về cuộc chiến thành Troy, hay còn được gọi là cuộc chiến thành Troa theo tiếng Việt. Thì cuộc chiến này là một cuộc chiến đẫm máu, được xảy ra giữa Sparta hay là Hy Lạp và thành Troy. Lý do tại sao lại xảy ra cuộc chiến này, đấy chính là vì các vị thần đã cảm thấy rất là bực tức với người phàm, và họ quyết định là phải tạo ra một cuộc chiến đẫm máu để người phàm tự giết lẫn nhau. Và họ quyết định là kiểu gì thì kiểu Sparta và Troy cũng phải đánh nhau. Rồi thì có rất nhiều chuyện xảy ra đã dẫn đến cái cuộc chiến này. Nhưng các bạn chỉ cần biết là trên danh nghĩa thì phía thành Sparta, hay còn biết đến là Hy Lạp, đã mang quân đến đánh nhau với thành Troy để cố gắng cướp lại người phụ nữ đẹp nhất thế gian, hay còn được biết đến với cái tên là Helen. Câu chuyện rất lằng nhằng nên mình sẽ không kể tới, mà mình muốn quay lại với trường ca Achilles. Như mình nói ấy, Achilles là một vị anh hùng thật sự vĩ đại, một tượng đài của các vị anh hùng. Và dĩ nhiên rồi, một người như thế người ta sẽ nghĩ là máu lạnh, người ta sẽ nghĩ là một cỗ máy chiến tranh và chẳng có một chút tình người nào cả. Nhưng mà ngược lại thì cuốn sách này cho chúng ta biết được rằng là Achilles cũng chỉ là người trần mắt thịt, cũng chỉ là một con người, cũng biết yêu thương, cũng biết giận hờn. Và Achilles thật sự chỉ là một con người mà thôi. Cuốn sách này vẫn kể một câu chuyện rất là hào hùng về thần thoại Hy Lạp. Chúng ta sẽ thấy những trận đánh nhau, chúng ta sẽ thấy được cái cách mà thành Sparta đã chiếm được Troy như thế nào. Chúng ta sẽ thấy các vị anh hùng nổi tiếng của thiên hạ, chúng ta sẽ thấy họ tụ họp. Và tất cả những sự hào nhoáng này đều được khắc họa một cách vô cùng sinh động trong cuốn sách Trường ca Achilles. Nhưng cái mà mình muốn nói tới ở đây, đấy chính là vị anh hùng của chúng ta. Như mình đã nói, anh ta cũng chỉ là một phàm nhân, và anh ta biết yêu. Và người anh ta yêu là ai? Người ta đã tranh luận về vấn đề này từ quá lâu rồi. Người ta nói rằng Patroclus thật ra chỉ là người bạn đồng hành của Achilles thôi. Anh ta thương Achilles như một người anh em, và anh ta đứng bên cạnh Achilles như một đồng chí. Nhưng mà tất cả chúng ta đều biết không phải vậy. Tình cảm mà Patroclus dành cho Achilles, tình cảm mà Achilles dành cho Patroclus, nó không chỉ dừng lại ở tình bạn, không chỉ dừng lại ở tình anh em, mà nó là tình yêu. Nó là tình yêu Eros. Nó là tình yêu giữa hai con người. Nó là tình yêu nồng cháy. Nó là, theo như cách hiện đại mà chúng ta nói bây giờ, chính là oxytocin. Và qua cuốn sách này thì chúng ta biết rằng là tình yêu thật sự không có biên giới. Tình yêu thật sự không phân biệt tuổi tác, không phân biệt địa vị, và chắc chắn 100% là không phân biệt giới tính rồi. Cuốn sách này không hẳn là nói về tình yêu đồng giới, không hẳn đâu. Khi bạn đọc bạn sẽ cảm thấy nó chỉ nói về tình yêu thôi. Là tình yêu đó là một thứ gì đó thuần khiết và đẹp đẽ. Và ngay cả trong thời chiến, ngay cả khi phải đối diện với một lời tiên tri ác độc, một lời tiên tri dường như không có lối thoát, nhưng hai người vẫn rất yêu nhau.
Hai người yêu nhau và vượt qua tất cả mọi thứ này. Hai người yêu nhau từ giây phút họ biết tới nhau, và cho tới khi mình thật sự thích cuốn sách này lắm, bởi vì cái cách mà cuốn sách được xây dựng nên nó vẫn chỉ là thần thoại Hy Lạp thôi, nhưng mà lại đào sâu vào tâm lý của những nhân vật, đặc biệt là những nhân vật phụ. Điều này thường rất là hiếm được thấy trong thần thoại Hy Lạp gốc. Mình không biết là các bạn đã đọc thần thoại Hy Lạp gốc chưa, nhưng mà đối với một người đã đọc thần thoại Hy Lạp từ bé như mình, thì mình biết được rằng là trường ca Aeschylus là một bước tiến cực kỳ lớn, là một bước tiến mà mình phải nói rằng vô cùng xuất sắc. Hoặc quả không hổ danh 10 năm dày công tìm tòi và nghiên cứu thần thoại Hy Lạp, mà cô Madeline Miller, tác giả của cuốn sách, mới viết được ra một thứ gì đó xuất sắc như vậy. Điều tuyệt vời nhất mà cuốn sách này mang lại đấy chính là dòng cảm xúc. Các bạn sẽ không thể tin được đâu. Các bạn sẽ không thể tin được là câu chữ của cuốn sách này đẹp như thế nào đâu. Cái cách mà Patroclus kể lại câu chuyện, và đúng rồi đấy, cuốn sách này là điểm nhìn của Patroclus, khiến cho mình thật sự chìm đắm vào trong câu chuyện. Nó khiến cho mình cảm thấy như mình đang được sống ở trong thời kỳ Hy Lạp cổ đại. Nó khiến cho mình hiểu được những nỗi đau, những mất mát, những suy nghĩ, những tâm tư của anh chàng Patroclus này. Và nó thật sự khiến cho mình hiểu được rằng là trong một câu chuyện ấy, tất cả các nhân vật đều có một ý nghĩa nhất định, đều mang một giá trị nhất định. Không một ai thật sự là nhân vật phụ, và chẳng ai thật sự nhân vật chính cả. Tới đây rồi mình cũng không biết phải làm sao nữa. Mình mà nói tiếp thì sẽ là từ giờ cho tới sang năm mất. Vì thế nên mình sẽ tạm dừng ở đây, và để việc lựa chọn có đọc sách này hay không dành cho các bạn. Mình hy vọng là với tất cả những gì mà mình vừa nói, cho dù bạn đã đọc thần thoại Hy Lạp hay chưa ấy, thì mình nghĩ là cũng nên đọc thử cuốn sách này đi. Nó không phải quá dài dòng, nó không hề quá mệt mỏi, và chắc chắn là mặc dù nó viết ở thời Hy Lạp cổ đại, nhưng mà nó vẫn mang những màu sắc rất là tươi mới. Nó không hề khó đọc một chút nào hết. Vì vậy nên một lần nữa, hy vọng các bạn sẽ tìm đọc cuốn sách mà mình vô cùng yêu thích này, để cho cuốn sách này tiếp tục được truyền bá, lan rộng hơn. Và điều này sẽ rất có ý nghĩa đối với mình, cũng như tất cả những bạn nào mà đã từng đọc và yêu thương trường ca Aeschylus. Cảm ơn mọi người vì đã nghe mình nói về trường ca Aeschylus cũng như thần thoại Hy Lạp ngày hôm nay. Hẹn gặp lại mọi người vào một thời gian rất gần tới.